Đây là lần thứ hai tôi đến với Sơn Đòn. Trong lần đầu tiên với cái hành trình trải nghiệm của mình thì tôi đã mang theo rất là nhiều thiết bị, ống kính, máy ảnh. Nhưng mà thực sự rằng là đứng trước cái quang cảnh nó quá đẹp, mình nhiều lúc mình quên mình chụp, mình chỉ ngồi mình gọi là trầm trồ há miệng ra ngồi nhìn và quên mất là mình phải chụp những bức ảnh. Cho nên là có một cái ước nguyện rằng là mình một ngày nào đó mình sẽ quay trở lại với Sơn Đòn 2020 lần này. Nên là tôi đã quay về Sơn Đòn và với cái mong muốn là sẽ chụp lại những cái khoảnh khắc mà mình đã bị bỏ lỡ, những cái điểm đẹp trong hang mà mình đã bị bỏ lỡ trước đây. Cái chuyến đi Sơn Đòn này thật sự nó là một điều bất ngờ đối với Dung và nó không nằm trong cái sự chuẩn bị lâu dài. Và khi mà được mọi người rủ một cái thì Dung đi liền vì biết rằng trong tour có thầy Long. Và một cái nữa là những cái tour như thế này Dung chưa bao giờ trải nghiệm qua và cũng chưa bao giờ đi check-in, cũng chưa bao giờ đi rừng, chưa bao giờ đi núi như thế này. Nhưng mà một cái tour như thế này mình cảm nhận được là khi mà mình đi được, mình leo được những cái vách đá, mình xuống được những cái hang động thì mình cảm nhận được là mình có thể làm được nhiều hơn những gì mình đang nghĩ. Yeah! Yeah! Đây là ngày thứ hai trong hành trình khám phá Sơn Đòn và nơi mà tôi đang đứng ở đây là cửa sau của hang Én. Hang Én là một trong những hang rất lớn trong hành trình khám phá chuỗi hang Sơn Đòn, và chuỗi hang này được hình thành chủ yếu do sự lún sụt của các dãy núi đá vôi, do nước chảy ăn ngầm ở dưới chân của các dãy núi đá vôi tạo nên các hang rỗng, và sau đó thì bằng những cái chấn động của những cái vết nứt thì chân sẽ sụt xuống và tạo nên những hang động cực lớn. Và đây là một trong những hang rất lớn trong chuỗi hang Sơn Đòn. Mình thích trải nghiệm tất cả những cái cảm giác mình chưa có thì mình mong là mình sẽ đủ đầy tại đây. Chúng tôi chuẩn bị vào hang Sơn Đòn, một kỳ quan của không chỉ của Việt Nam mà của thế giới. Tất cả mọi thứ đã sẵn sàng và chúng tôi chuẩn bị một cái hành trình quan trọng nhất, đó là đi dây cáp xuống dưới lòng hang Sơn Đòn. Hẹn các bạn vào đầu hang phía kia. Xin chào các bạn. Mới qua một cái chặng đầu tiên mà tôi đã cảm thấy là nó thực sự đúng nghĩa là thám hiểm, bởi vì là trong đời tôi chưa bao giờ thám hiểm như này. Lần đầu tiên tôi trải qua một cái cảm giác nó thực sự là rất là sợ hãi, bởi vì nó cảm giác nó rất là bấp bênh giữa cái việc cái sống và cái chết ở đấy. Trong cái bản thân con người của mình nó vẫn có một cái điều gì đấy nó rất là run sợ, bởi vì mình chỉ cần sẩy chân một cái thôi là gần như là cái tính mạng của mình nó sẽ không còn như thế nữa. Và đấy là một trong những cái để mà sau khi mà chúng tôi ra khỏi cái hang này, mình sẽ cảm thấy trân trọng hơn cái cuộc sống của mình.
Có một điều tôi cực kỳ là ấn tượng sau khi mà tham gia cùng với team Eagle cùng với lại cả thầy Phạm Thành Long, đó là mọi người rất là kỷ luật, rất là tự giác và luôn luôn có tinh thần học hỏi mọi lúc mọi nơi, và tất cả mọi người luôn luôn giữ trong mình cái năng lượng sẵn sàng học tập, sẵn sàng đón nhận bất kỳ những cái điều gì mới mà có thể là họ có thể biến thành cái kiến thức của mình, cũng như là có thể chia sẻ cái điều đấy cho tất cả mọi người. Ok là bóng ạ. Cho bốn cái tay vô. Ôi, đây là khoảng thời gian hạnh phúc nhất trong đêm. Tôi đã nghe và đã xem nhiều cái video clip cũng như YouTube cũng như hình ảnh về cái hang Sơn Đòn, nhưng tôi cũng không thể tưởng tượng được hết là cái sự quy mô, cái sự hoành tráng, cái sự vĩ đại, cái sự quá gọi là tuyệt vời của thiên nhiên tạo hóa như vậy. Không thể nào trong đời có thể tưởng tượng ra thế giới ngay trong Quảng Bình của đất nước Việt Nam chúng ta lại có một cái hang động khổng lồ vĩ đại, và nó lại có một cái gọi là một cái không gian mà nó hoàn toàn đen tối, nó hoàn toàn yên tĩnh hàng ngàn hàng triệu năm qua đã tạo nên, nhưng mà chúng ta không hề biết đến. Khi mà đi từ trong hang và đi ra và gặp một cái khung cảnh như thế này thì nó rất là tuyệt vời, và chúng tôi cảm giác như chúng tôi đang lạc vào một cái câu chuyện cổ tích. Và ngày hôm nay thì cái quá trình đi được đến đây cũng rất là khó khăn đối với chúng tôi, và chúng tôi rất là biết ơn thầy Thành Long đã luôn ở bên để theo sát, động viên tinh thần cho anh em và giám sát từng bước đi, cũng như chụp cho chúng tôi những cái bức ảnh ở cái khoảnh khắc khắc nghiệt nhất. Hôm nay là ngày thứ tư mà chúng tôi tiếp tục hành trình để khám phá hang động Sơn Đòn. Đây là cái mà chúng tôi sẽ chuẩn bị sắp tới là vượt qua bức tường Việt Nam, độ cao khoảng cỡ hơn 90 mét. Điều thú vị nhất là
là có lẽ đó là sự giám sát một cách rất là chặt chẽ, luôn luôn được nhắc nhở bởi những tiếng nói nhỏ của ai đó thì thầm vào bên tai bạn. Nó không phải là những cái âm thanh to lớn quát nạt, mà chỉ đơn giản là thì thầm vào nhỏ là đến giờ ăn rồi, đến giờ đi rồi, hãy chú ý về bước chân của bạn, hãy giữ an toàn cho những người xung quanh. Tất cả những cái điều kỷ luật như vậy được nhắc nhỏ qua tai bởi ai đó. Tôi thấy rằng đây là một cái điều rất là thú vị. Kỷ luật không cần phải là bạo lực, mà kỷ luật đó là có thể chỉ là lạt mềm buộc chặt, mà đây cũng là một cái điều mà tôi vô cùng ấn tượng ở trong đoàn đi. Sau cái đợt này mình thấy là mình rất giỏi.